cô gái nghèo xa quê quyết định mua lại căn nhà cũ. Băng qua khoảng sân rậm rạp, cô tiến về phía cửa chính. Ngôi nhà hoang vắng từ lâu nên cửa nèo đã bám đầy bụi. Mở cửa bước vào, cô lấy điện thoại chụp lại hiện trạng. Phòng khách trống trơn, bám đầy bụi bẩn sau thời gian dài. Cô tiếp tục đi sâu vào trong để kiểm tra các phòng. Mở cánh cửa sau, đập vào mắt cô là khu vườn tùm, cỏ dại mọc cao ngập lối đi, che kín cả mảnh sân. Dây leo khô héo quấn chặt lấy phần hông của ngôi nhà. Cô đi vòng quanh khảo sát, nhận ra khối lượng việc rất lớn. Đứng trên thềm nhà, cô biết mình cần nhờ người dọn dẹp. Ngay hôm sau, một người thợ mang máy cắt cỏ đến dọn sân. Anh bắt đầu phạt ngang những lớp cỏ dại cao quá đầu gối. Lưỡi máy nhanh chóng dọn sạch khoảng sân rộng phía trước nhà. Anh thợ tiến sát vào khu vực thềm nhà để cắt tận gốc. Mặt bằng sân trước dần lộ ra dưới lớp cỏ dày đặc. Chiếc máy tiếp tục quét qua lại, phạt sạch mọi bụi rậm. Lớp cỏ xanh rì nhanh chóng bị đốn hạ không còn dấu vết. Khu vực sát cửa chính cuối cùng cũng được dọn quang đãng. Một người thợ khác phụ giúp nhổ bò những bụi cây gai góc. Những gốc cây dại cắm rễ sâu khiến họ phải dùng sức kéo. Hai người hợp lực dọn sạch phần cỏ sát bức tường nhà. Họ gom đống cây vừa nhổ lại để tiện cho việc mang đi. Máy cắt cỏ lại được dùng để xử lý bụi rậm cao vút. Những cành cây rậm rạp che khuất tầm nhìn nhanh chóng ngã rạp. Anh thợ cẩn thận lia máy dọc theo mép ngoài của sân. Cả hai cùng nhau phát quang toàn bộ khu vực bên hông nhà. Phần cỏ thấp còn sót lại cũng được máy xén đi sạch sẽ. Họ dọn kỹ đến mức làm lộ ra phần nền đất nứt nẻ. Từng ngóc ngách sát chân tường đều được xử lý vô cùng cẩn thận. Đám cỏ dại cứng đầu ven tường không thể làm khó được họ. Cuối cùng, toàn bộ cỏ xung quanh khu nhà đã bị đốn hạ. Sau khi cắt xong, hai người bắt đầu dùng cào gom rác lại. Họ trải một tấm bạt lớn màu hồng để thu gom cỏ vụn. Cả hai hợp sức khênh đống rác lớn mang ra ngoài vứt bỏ. Họ lại quay vào và tiếp tục cào rác ở những khu vực khác. Từng chuyến bạt đầy cỏ khô lần lượt được dọn sạch khỏi sân. Họ cào kỹ từng mảng lá rụng để trả lại nền đất bằng phẳng. Khoảng thềm trước cửa chính cũng được quét dọn vô cùng tươm tất. Trông ngôi nhà đã sáng sủa hơn hẳn so với lúc ban đầu. Họ tiếp tục gom đống cỏ khô cuối cùng ở sân trước lên bạt. Sau đó, anh thợ vòng ra phía sau để dọn tiếp khu vườn. Máy cắt cỏ phạt ngang lớp cây dại bám sát vách tường sau. Đất cao mọc đầy cỏ cũng bị san bằng không thương tiếc. Lưỡi cưa sắc bén lè đến đâu, cỏ dại đứt lìa đến đó. Anh dọn sạch sẽ đường luồng bên hông nhà vốn dĩ rất chật. Toàn bộ mặt đất ẩm ướt đầy rêu phong đã lộ diện hoàn toàn. Máy tiếp tục xén đi những cụm cỏ dai sức mọc ven lối đi. Hai người thợ lại cầm cào gom đống cỏ vừa mới cắt. Tấm bạt quen thuộc lại được trải ra để hốt rác mang đi. Họ cẩn thận gói gọn đống rác vườn để không làm rơi vãi. Chỗ cỏ khô quanh gốc cây cũng được cào lại thành đống lớn. Khu vực phía sau nhà nay đã thoáng đãng và sạch sẽ hơn. Máy cắt cỏ tiếp tục được đưa tới xử lý cỏ quanh gốc cây. Gốc cây cổ thụ cũng được dọn sạch phần bụi rậm bám xung quanh. Anh thợ cần mẫn cắt nốt những mảng cỏ ven ranh dưới mảnh đất. Họ nhanh chóng cào gom phần cỏ xanh vừa mới cắt xuống. Rác lại được chất đầy lên tấm bạt để mang đi xử lý. Cả hai gom một đống lá mục và rễ cây khổng lồ lại. Bất ngờ, họ cào trúng một vật gì đó cứng dưới lớp mùn. Anh thợ dùng cào bới nhẹ lớp đất để kiểm tra vật lạ. Thấy vậy, người kia cũng bước tới gần để xem xét kỹ hơn. Họ quyết định dọn sạch đống rác bên trên trước khi đào tiếp. Toàn bộ đất cát và lá mục được hót sạch lên tấm bạt. Khoảng sân dưới gốc cây đã được dọn sạch bóng không còn cọng cỏ. Họ chày bạt gom đống lá khô khổng lồ ở góc sân còn lại. Cào sạch sẽ đến mức lộ ra cả nền đất đỏ ầu bên dưới. Công việc dọn dẹp vẫn tiếp tục miệt mài không chút ngơi nghỉ. Từng mảng cỏ cắt vụn được cào gọn gàng lại một chỗ. Họ lại cho rác lên bạt và mang ra bãi tập kết xa nhà. Chỗ cỏ ó sát chân tường cũng được quét dọn sạch sẽ. Cả hai gom cỏ thành đống để tiện cho việc dọn đi nhanh chóng. Giờ đến lượt xử lý những cành cây khô vướng víu trên cao. Họ lôi hết những đống cành củi gãy rụng gom lại một chỗ. Bụi rậm quanh gian nhà phụ bằng gạch cũng được phát quang. Gạch vỡ và xà bần ngổn ngang sau nhà bắt đầu được dọn dẹp. Họ nhặt những mảnh vỡ lớn ra khỏi đống rác vườn rậm rạp. Sau đó dùng cào để gom những vụn vặt và rác rưởi nhỏ. Tấm bạt lại phát huy tác dụng khênh đất đá vụn đi bỏ. Nền sân sau nhà nay đã phẳng phiu, không còn rác rưởi lởm chởm. Họ hợp sức dọn tiếp một đống lá mục lớn ở góc hiên. Cào sạch lớp lá úa để lộ ra mặt sân đất vô cùng cứng cáp. Nhờ có hai người làm nên tốc độ dọn dẹp vô cùng nhanh. Cứ thế, từng bạt rác lớn được mang ra khỏi khuôn viên nhà. Những gốc dây leo gai góc nhất cũng bị họ nhổ tận gốc. Rác được cuộn kín trong bạt để không vương vãi ra mặt sân. Giờ họ chuyển sang dùng cuốc san phẳng những chỗ đất gồ ghề. Mặt sân được cuốc tơi và cào phẳng lì như mới. Họ lấy chổi giấy quét sạch những bụi đất và lá liễu vụn. Đất vụn được gom lại thành đống rồi hót lên chiếc xe rùa. Những người thợ dùng xàng xúc sạch sẽ từng mảng đất dư thừa. Anh thợ dùng cuốc bổ vỡ những cục đất cứng ngoắc trên sân. Sau đó quét dọn lại lần nữa để sân đất thật nhẵn mịn. Khoảng sân rộng mênh mông này đã hoàn toàn sạch bóng cỏ dại. Họ gom những ụ rễ cây nhỏ lại để vứt đi nốt. Quét dọn tươm tất rồi cho hết vào bạt để mang đi. Những mẻ đất cát cuối cùng được hót sạch bằng chiếc xẻng lớn. Ba người thợ cùng nhau dùng chổi rễ quét dọn khắp mặt sân. Từng mét đất đều được quét cẩn thận không để sót hạt bụi. Họ gom cát vụn lại và dùng xàng xúc đi thật gọn gàng.
Mẻ rác vụn cuối cùng ở sân hông cũng được đưa lên bạt. Một anh thợ lấy cuốc gạt phẳng lại lớp đất sát chân nhà. Sân thềm trước cửa cũng được quét lại cho sạch sẽ tinh tươm. Mọi người cuộn gọn tấm bạt sau khi đã dọn xong phần sân. Họ cạo nốt lớp đất đá cứng bám dính ở bậc thềm nhà. Mọi ngóc ngách sát mép thềm đều được làm sạch bong sáng bóng. Ngay cả khoảng đất sát cửa ra vào cũng không bị bỏ qua. Hai người thợ miệt mài quét dọn không để lại một hạt cát. Hót nốt bụi bặm vào tấm bạt là hoàn tất phần sân trước. Họ cẩn thận quét sạch nốt khoảng sân bên hông ngôi nhà. Việc dọn dẹp ngoại cảnh lúc này coi như đã cơ bản hoàn thành. Giờ họ bắt tay vào dọn dẹp đống gạch đỏ vỡ nát bên tường. Gạch vụn được xếp ngay ngắn lên chiếc xe rùa để chờ đi. Từng chuyến xe rùa chờ đây xa bần được đẩy ra khỏi sân. Họ cẩn thận nhặt nốt những viên gạch vụn còn sót lại. Bất ngờ, họ phát hiện một hòn đá kỳ lạ nằm ngay gốc cây. Họ quyết định đào hòn đá đó lên và bọc vào bao tải. Di chuyển sang khoảng sân khác, họ thấy mặt đất có dấu hiệu lạ. Thế là họ dùng cuốc chim đào sâu xuống lớp đất cứng. Có vẻ như có thứ gì đó đang được chôn giấu ngay bên dưới. Một người dùng cuốc nhẹ nhàng gạt lớp đất cát ra xung quanh. Dần dần, một vật thể rắn chắc bắt đầu lộ diện dưới hố. Họ dùng tay không để mói đất, tránh làm hỏng món đồ. Đó là một chiếc hũ xanh bị vùi sâu dưới lòng đất. Hai người cẩn thận lay nhẹ chiếc hũ để kéo nó ra khỏi hố. Cuối cùng họ cũng nhấc được chiếc hũ dính đầy bùn đất lên trên. Bọn họ tò mò nhìn nhau, tự hỏi không biết có gì ở trong. Mở nắp hũ ra, họ bất ngờ phát hiện một chiếc hộp gỗ nhỏ. Anh thợ nâng niu chiếc hộp trên tay trong khi người kia phủi bụi. Nhìn vẻ ngoài bí ẩn, có lẽ đây là một món đồ rất giá trị. Họ quyết định lau sạch chiếc hộp để giao lại cho chủ nhà. Vừa hay lúc đó cô gái cũng quay trở lại để nghiệm thu nhà. Anh thợ tiến tới, chia chiếc hũ sành và hộp gỗ ra cho cô xem. Anh kể lại quá trình đào được món đồ này trong lúc dọn vườn. Cô gái mở hộp và sững sờ trước những gì bên trong. Bên trong là một chuỗi ngọc tuyệt đẹp, món hời không ngờ tới. Niềm vui nhân đôi, những người thợ lại bắt tay vào dọn dẹp nhà. Họ dùng vòi xịt và chổi để cọ rửa sạch sẽ phần nền gạch men. Ngôi nhà hoang tàn này đã lột xác, sẵn sàng cho khởi đầu mới. Bên trong, hai người thợ đang hối hả xịt rửa lớp bùn đất. Nền gạch cũ kỹ dần lộ ra vẻ sạch sẽ và tinh tươm. Xong phần nền, họ lập tức chuyển ra dọn dẹp khu sân hiên. Vòi nước áp lực mạnh quét sạch những mảng bám bẩn lâu ngày. Từng ngóc ngách đều được chà rửa cẩn thận đón diện mạo mới. Ngôi nhà cũ mà cô gái nghèo mua lại đang dần hồi sinh. Chuyển sang vườn, máy thổi lá cũng được huy động hết công suất. Lớp lá khô quanh gốc cây nhanh chóng bị cuốn bay tứ tung. Khu đất cằn cỗi bấy lâu như được cởi bỏ lớp áo cũ. Mọi tàn tích hoang phế của chủ cũ đang bị xóa sạch dần. Người thợ tiếp tục vòng ra hông nhà để dọn nốt đống rác. Lối đi bên hông giờ đã sạch bóng cỏ dại hay lá khô. Không gian xung quanh bắt đầu toát lên vẻ thoáng đãng, dễ chịu. Khoảng sân rộng phía trước cũng được thổi sạch không còn hạt bụi. Chắc hẳn cô gái sẽ rất vui sướng khi nhìn thấy cảnh này. Từ một nơi hoang tàn, nó đã biến thành chốn về tươm tất. Toàn cảnh mặt tiền ngôi nhà giờ đây toát lên sự bình yên. Vườn cây xung quanh cũng như rũ bỏ vẻ u ám thường ngày. Bậc thềm lát đá hoa cương sạch bong như mời gọi bước chân. Nền gạch bên trong đã sạch bong, phản chiếu tia sáng hy vọng. Giấc mơ có nhà của cô gái xa quê đã thành hiện thực. Nơi đây sẽ mở ra những tháng ngày tươi sáng và hạnh phúc. Một khởi đầu mới đang chờ đợi cô tại chốn bình yên này.